Chào mừng các bạn đến với Góc Tâm lý, kênh chia sẻ những kiến thức về tâm lý học và ứng dụng vào cuộc sống. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một nội dung quan trọng của tâm lý học. Đó là hiện tượng ngụy biện. Tiếng Anh là fallacy. Chắc hẳn trong giao tiếp hàng ngày hoặc tương tác trên mạng xã hội, bạn đã gặp những câu nói mà nghe thấy rất khó chịu như anh đã làm được như nó chưa mà nói. Hay, nếu không thích thì đi ra nước ngoài mà sống. Hoặc tôi thấy ai cũng làm thế cả. Đó chính là những câu mắc lỗi ngụy biện trong đối thoại hàng ngày. Fallacy là lỗi lập luận hay sự lập luận sai về logic một cách vô ý hoặc cố ý, dẫn đến kết luận sai. Trong nhiều tài liệu tiếng Việt, fallacy thường được dịch là ngụy biện. Ngụy là giả dối, biện là bàn cãi. Theo nhiều từ điển, ngụy biện là cố ý dùng lý lẽ, cách bao biện có vẻ rất hợp lý, đúng đắn, nhưng thực tế là sai, để rút ra những kết luận sai lầm, dối trá. Có thể thấy khái niệm fallacy, tức là lỗi lập luận, có nghĩa rộng hơn khái niệm ngụy biện, bởi fallacy bao gồm cả trường hợp lập luận sai theo cách cố ý và vô ý. Còn ngụy biện, theo cách hiểu thông thường, lại nhấn mạnh vào hành vi cố ý. Tuy nhiên, nhiều tài liệu về tâm lý học vẫn đồng nhất từ ngụy biện với từ fallacy, và trong video mình cũng dùng như vậy, coi ngụy biện là lỗi lập luận cố ý hoặc vô ý. Nguyên nhân khiến ta mắc lỗi ngụy biện có thể do tâm lý hiếu thắng, do thói quen nói chuyện thường suy luận, cảm tính, trực giác thay vì lý trí, hoặc có thể là sự cố ý tìm lý lẽ nhanh nhất để dẫn đến kết luận theo chủ ý. Về hậu quả, các lỗi lập luận hay ngụy biện trong tranh luận tưởng chừng chỉ là lỗi trong giao tiếp, nhưng nếu không khắc phục, dần dần người nói sẽ hình thành tư duy theo lối mòn thói quen, lâu dần sẽ dẫn đến hậu quả lớn khi ra các quyết định quan trọng. Còn trong giao tiếp, tranh luận, lỗi ngụy biện sẽ gây chệch hướng khỏi chủ đề mục tiêu, lý lẽ thiếu sắc bén, có mâu thuẫn, lan man ngoài mục đích tranh luận, làm mất thời gian, sứt mẻ tình cảm của nhau và làm xấu đi hình ảnh người tham gia nói chuyện. Và sau đây, mình xin giới thiệu một số loại ngụy biện cụ thể. 1. Ngụy biện tấn công cá nhân. Đây là dạng ngụy biện trong đó thay vì bàn luận vào chủ đề, quan điểm, thì người tranh luận lại chuyển sang công kích đối phương, làm mất uy tín lời nói của đối phương. Các câu nói ngụy biện tấn công cá nhân thường thấy là anh có làm được như nó chưa mà nói, chưa làm được gì mà cũng đòi dạy đời. Là anh hùng bàn phím đây mà, ông lo cho cái thân ông đi, đừng lo chuyện bao đồng. Anh nói tôi sai, vậy anh không nhìn lại bản thân mình đi. Hồi trước anh cũng từng phạm lỗi ABC kia. Kiểu ngụy biện tấn công cá nhân này thường xuất hiện rất nhiều trong các cuộc tranh cãi trên mạng, khi một người nhắm vào cá nhân người kia, thay vì tập trung phân tích quan điểm của họ. 2. Ngụy biện hai sai thành đúng. Lỗi ngụy biện này xuất hiện khi một bên đánh giá thấp một đối tượng, bên kia lập luận ngụy biện bằng cách đưa ra một sự vật khác, có nét tương tự đối tượng đó để biện hộ, giảm nhẹ tính chất đang nói, hay làm lạc hướng cho cái sai. Ví dụ, A nói, Việt Nam nhiều ông tham nhũng quá, B đáp, nước nào mà không có tham nhũng, điều đó là chuyện thường. Câu nói của B phạm lỗi ngụy biện hai sai thành đúng. B cho rằng nhiều nước có hiện tượng tham nhũng, nên ngầm cho rằng tham nhũng là điều phổ biến, làm giảm đi tính nghiêm trọng của vấn đề tham nhũng. 3. Ngụy biện trượt dốc. Ngụy biện trượt dốc là khi người nói đưa ra những suy diễn thiếu căn cứ về tương lai để chứng minh một điều nào đó là sai. Họ thường suy diễn một cách tùy tiện, thiếu căn cứ về một hậu quả trong tương lai, làm trầm trọng hóa vấn đề. Ví dụ, một cậu học sinh xin bố mẹ đi chơi nhưng không được cho phép, và lý luận của cậu là hôm nay bố mẹ mà không cho con đi, con sẽ mất hết bạn bè, con sẽ bị cô lập, rồi con sẽ bị ế tới già cho xem. Đó là sự suy luận làm trầm trọng hóa vấn đề để gây ảnh hưởng tới người nghe. Ví dụ khác, bạn A mang bánh đến lớp học, B hỏi xin A nhưng A từ chối, nói rằng tớ không thể cho cậu bánh vì các bạn khác sẽ thấy và cũng xin tớ, như thế tớ sẽ không còn miếng bánh nào để ăn cả. 4. Ngụy biện bằng chứng vụn vặt. Ở trường hợp này, thay vì đưa ra luận điểm và bằng chứng xác đáng, thì người nói lại đưa ra những kinh nghiệm vụn vặt cá nhân để làm cơ sở bác bỏ luận điểm của người khác. Ví dụ, A nói, hút thuốc rất có hại cho sức khỏe. B đáp lại, ông nội của mình hút thuốc nhưng vẫn khỏe mạnh, có bệnh tật gì đâu. Ngụy biện này khá phổ biến, chúng ta cần phải cẩn thận khi dùng kinh nghiệm chủ quan của mình để làm cơ sở bác bỏ luận điểm người khác. Kinh nghiệm và những điều ta đã biết, đã trải qua, không phải lúc nào cũng đủ bao quát cả trường hợp của người khác. Ta có thể dựa vào kinh nghiệm bản thân để nêu quan điểm, nhưng phải suy xét về tính đại diện, tiêu biểu của dẫn chứng. 5. Ngụy biện lợi dụng quyền lực. Đây là loại ngụy biện khi người nói dùng những nhân vật nổi tiếng, Ken có tầm ảnh hưởng để làm ví dụ, bằng chứng ủng hộ cho luận điểm của mình. Chẳng hạn như một người nói, Isaac Newton là một thiên tài, và ông tin vào Thượng Đế, vậy chúng ta hãy tin theo thiên tài Newton. Rõ ràng những người có thẩm quyền, danh tiếng vẫn có thể có niềm tin hay đức tin riêng của họ, và họ không phải chuyên gia trong mọi lĩnh vực. Thẩm quyền không thể được dùng để thuyết phục, chỉ có sự thật, bằng chứng, lý lẽ logic mới có khả năng thuyết phục. 6. Lợi dụng lòng thương hại. Đây là một loại ngụy biện dựa vào lòng trắc ẩn của người nghe để khiến họ chấp nhận lý lẽ của mình. Ví dụ như, anh ấy không giết người bằng búa, làm ơn đừng tuyên án anh ấy có tội, anh ấy đang trải qua một giai đoạn khủng hoảng tinh thần. Hay, tôi hy vọng anh sẽ chấp nhận đề nghị này, chúng ta đã tiêu tốn 3 tháng nay để bàn rồi đấy.
Những lý lẽ này hướng vấn đề sang một góc độ khác để kêu gọi lòng thương của người nghe. Để tránh những lỗi ngụy biện này, điều đầu tiên chúng ta cần làm là nghiên cứu, tìm hiểu để nhận biết các loại lỗi ngụy biện. Chúng ta có rất nhiều nguồn thông tin để tìm hiểu như Google, YouTube, các sách tâm lý học, vân vân. Và kênh Góc Tâm lý này được tạo ra chính là để chia sẻ, giới thiệu tới các bạn những kiến thức hữu ích về tâm lý học. Nếu bạn thấy kênh của mình hay, hãy đăng ký kênh để xem những video mới nhất của mình nhé. Trở lại việc nhận diện các lỗi lập luận, khi bạn hiểu về chúng, bạn sẽ lưu ý đến các lỗi này hơn và hạn chế mắc lỗi trong việc giao tiếp, tranh luận hàng ngày. Còn nếu bạn cố ý sử dụng các cách ngụy biện vào thao túng tâm lý, đó là việc của bạn nhé. Thứ hai, chúng ta cần rèn luyện tư duy phản biện, luôn kiểm tra tính hợp lý và bằng chứng của các lập luận, đặt câu hỏi và kiểm tra các giả định. Bên cạnh đó, ta cũng cần giữ lý trí khi tranh luận, tránh để cảm xúc dẫn dắt, ảnh hưởng đến lập luận. Thứ ba, chúng ta cần chấp nhận rằng có nhiều vấn đề phức tạp, các góc nhìn khác nhau dẫn đến những ý kiến khác nhau. Ta cần cởi mở, lắng nghe nhiều quan điểm và xem xét kỹ, tránh những suy nghĩ cực đoan hoặc phiến diện. Khi hiểu rõ và tránh các lỗi ngụy biện, bạn sẽ tranh luận hiệu quả hơn và tư duy logic hơn. Điều này không chỉ cải thiện kỹ năng giao tiếp, mà còn giúp bạn đưa ra các quyết định đúng đắn hơn trong cuộc sống. Xin cảm ơn bạn đã xem đến cuối video. Hy vọng video này giúp bạn hiểu, nhận diện và tránh những lỗi ngụy biện, để việc giao tiếp và ra quyết định của bạn sẽ trở nên hiệu quả hơn, cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn. Nếu bạn thấy video này hữu ích và muốn tìm hiểu thêm nhiều thông tin thú vị hơn nữa, hãy đăng ký kênh Góc Tâm lý để khám phá thêm nhiều điều về tâm lý học nhé.